mean, the word that comes to my mind is revenge. And again, I'm going to quote ambition. It was ambition as a mid laner that Faker really made his career on, that he went through. And now, years later, ambition gets to look across at Faker again and try to take that revenge and pull him down. And it's all about the intangibles. Sure, both of them have been on the world stage, but the amount of high-pressure games for Samsung with their lack of domestic success is small. You have less of a bank of experience to draw upon. Okay, ambition was there. He played in Champions Finals many moons ago, but the majority of this team has not. So you do have that higher base of experience on the side of SKT. And also, SKT had a top lane sub in the LCK playoffs. Huni didn't actually beat Samsung in that 3-0. So yes, there is that level of pressure that's on both sides, but it does change the matchup quite a bit, because for as much as we talk about the Samsung guys, and we keep saying, Crown, you don't have to carry, Rui, you don't have to carry, Cordier, you get the vision. Somebody's got to carry. A lot of times it's QA, right? Yeah. And it is more likely to beat Huni badly than it was to beat Utara badly. Much like it's more likely that Huni can beat him back because they're both very aggressive players. But that's an added wrinkle to this whole story, is how there is no backup for Huni this time. And QA, I think, is the star of Samsung. Despite the fact that SKT obviously have a tremendous amount of experience as the organization, as a team overall, you know, this is the first time in the World Finals for Huni, for Peanut. They have not been here before, so that pressure is also on them, and they don't just kind of get that gifted to them. You can have someone explain to you what it feels like, but it's never really the same. You need to be there. You need to experience it for yourself. And while Kube may be the star player of Samsung Galaxy, one person who could be crucial in finding Samsung Galaxy's success is Coach Edgar, who gave his thoughts on what it would mean to take down SKT. 일단 결승에서 져본 적이 없어요. 롤드컵에서 SK가 져본 적이 없고, 지금 저희 팀을 이기면 3연속을 이제 우승하게 되는데, 그런 기록을 벌써 만들면 사실 재미없잖아요. 어느 팀도 깰 수 없는 기록이 될 수 있으니까 그 기록을 좀 못 깨게 저희가 해야 되지 않을까. 또 새로운 강자가 나와야 더 그 월드컵이 다음 시즌도 그렇고 더 재미있을 것 같아서, 그렇게 해서 뭐 꼭 저희가 이기면 좋지 않을까 이렇게 생각하고 있습니다. I love hearing from Edgar, because if you start running down saying if it's not mid, if it's not top, if you start running down what it isn't for Samsung, I think the game plan, what the coach brings, and the practice schedule these players have been under. You look at a player like Crown, who was celebrated last year. The thing that has separated him from other mid laners, even in the LCK, was amount of games played in solo queue. To me, this team are grinders, both in scrims and in practice. Crown famously doesn't play all the champions, but he plays against champions, and he gets an idea of how a champion works by playing it with just the view of how to play against it. So that's the man I look to, Edgar, and the intangibles this team brings. Because if it's not a star, the star is, in fact, the gameplay. Yeah, and I like how he's talking about SKT. It's like they could open up this gap that no one will ever be able to close against them. And if SKT gets more titles and no one else has more than one, that is at least 3 years and another team doing a three-peat before someone can challenge that legacy. So if Samsung wins, then next year they could tie the number of titles that SKT has. And yeah, it would be really nice for Edgar if that was his team that was the one to take down SKT. Yeah, in a sense, of 2 titles. Swing 50 seconds away. Performers are getting into place on stage. The energy is building within the arena itself. Pretty much every seat in this place at this point has a butt in it. And I'm excited, I know they're excited to see what takes place on this stage today. I mean, we had questions. It's such a massive arena. Could we actually fill it? I was a little bit skeptical, but now turning around, we have done it. From the bottom to the top, everyone is seated. We have a full house. All right, well, there you have it, ladies and gentlemen. 20 seconds until we kick this thing off. So without further ado, it is time to send it down to the stage to kick off the 2017 World Championship. has become a different language. 所以我觉得玩英雄联盟可以让很多不同种类的人联系在一起。就我的所有东西都来自于英雄联盟。让我爱上了，彻底爱上了电竞。I completely changed from being a shy kid that couldn't really see a future for himself.
It just gave my life direction. 就是有了目标，然后有了梦想。I literally love this life. Intentando de nuevo llegar a oro este año. I was just so focused on getting better. I kept, you lose those games that you know you have to win. Never play another game of ranked right after a hard tilt. One more game? One more game? If I'm smart, I will take a break. We can't end on a loss. No, I'm just saying what you should do, not what I do. I get really inspired to be helps with long distance. Ele fez eu me aproximar do cara que eu gostava. A gente começou a namorar. Hoje ele é meu marido. I don't think you're going to find a more shared and interconnected community on the level that League has with anything else in the world. 전 세계에 있는 팬들분들이 정말 언어도 다르고 다 다르지만 이제 똑같이 리그 오브 레전드를 사랑하고我们都将在英雄联盟留下属于我们的传奇。尖叫声在哪里？兄弟好战，胜战胜黎明。我的巅峰高不高，我们还需在努力。领先就是我的剑，安心的剑，可不可以准一点？嘿，应该我的空线，不要随便慌，咱们就在线。旋转，要原地闭着眼，大的转弯会让你闭上眼，不风改变你也转圈圈。
英雄联盟全球总决赛，现场的召唤师们，拿出你们的热情，让我们欢迎战队登场！来到总决赛的两支队伍，分别就是三星战队、SKT 战队，呐喊声欢迎他们！首先，我们要介绍的是去年总决赛的亚军战队，欢迎三星。LCK 上路单杀王 QA， 征战赛场多年的传奇打野选手 Ambition。LCK 春季赛 MVP 强力中单 Bro。
手 Caro 以及教练员 Edgar。现场的召唤师们，让我们再一次欢迎三星战队。接下来我们要介绍的是3届全球总决赛冠军得主、卫冕冠军 SKT。首次登上总决赛舞台，志在追逐冠军的上路布尼。季中冠军赛 MVP 打野蒂娜。3届全球总决赛冠军中单贝克。LCK 王牌 AD Carry Ben。3届冠军辅助哇！同样欢迎他们的替补选手 Blank 以及教练 Koma。让我们再一次欢迎 SK Telecom T1。英雄志逐传奇2017英雄联盟全球总决赛现在开始。The undisputed best team in the world. The SKT reign continues. They win their 3rd world championship. 오히려 SK를 거의 다 잡았을 때 보통 상대 팀들이 무너지더라고요. 저희도 그랬었고. 그래서 이번에는 그때의 경험을 토대로 그렇게 무너지지 않을 수 있을 것 같아요. 우승컵을 들기 위해서 팀에 왔고 작년에 더 아쉬움이 많아서 이제 그 아쉬움이 너무 많아서 꼭 우승컵 한번 들어보고 싶습니다. 그 이기고 우승한다는 게 약간 꿈 같은 약간 되게 멀리 느껴지는 얘기였다가 올해 같은 경우에는 좀 더 작년보다 좀 더 한 발자국 더 가까워 보이는 듯한 느낌입니다. 아마 저희 팀이 이렇게 3연승을 하면 저는 그거는 다른 팀이 절대 못 깰 거라는 생각을 많이 했어요. 그래서 그 역사에 이름을 하나 쓰는 게 되지 않을까 싶어서 네, 저한테는 굉장히 명예로운 일이 될 것 같아요. 하고 근데 한 번 더 만나서 복수할 기회가 왔다는 게 또 좋기도 하고 그냥 저희가 더 잘해야 되는 수밖에 없을 것 같아요. And who can really stop this team? Rudy goes for the Mega North.
championship match here in the Bird's Nest. I'm James Dash Patterson, joined by Chris Papa Smithy Smith, Joshua Jat Leesman, and Isaac Azael Cummings Bentley. I knew about Jay Chow. I knew about Against the Current. No one told me about the Dragon. What was that? I didn't know about the Dragon either. That was nuts. That took me so off guard, but what an opening for this stadium, for this arena. Again, as those two teams stepped out on the stage, I can only imagine what overcame them, seeing the sea of people and hearing the crowd react to them stepping on stage. Yeah, just being able to now refocus. They're running through their checklist on stage right now, getting ready so we can get into picks and bans for that first game. And it's just about finding your zone. It's just like any other game. You have to think that way. Once you're in Summoner's Rift, it's the same. And as they're getting ready, we're getting ready too. It wouldn't be a true final if we weren't joined by our partners from the LPL broadcast, Brazil's CB Lull, and the crews from the LCK alongside 7 other regions who help bring the action to fans across the globe. Here they are now. I love to see the energy. AHQ when they fell to a Fizz that was blind picked in there. Then it got to the bracket stage for these guys. They had that incredibly close game against Misfits where they got caught up by a few surprise picks in Leona that really stands out. And then also another incredibly close series against RNG. There have been 4 individual games that if SKT would have lost, they would not have been on this stage today. Elimination games, they're 4-0. And to me, so much of it has been about Faker, as it always is. But this year, when they've needed him most, he has played better than ever before, which I honestly didn't really think was possible. Let's look at the flip side of the matchup. Papa Smithy, talk to me about Samsung Galaxy's path over this last 12 months. I mean, honestly, 2 years in a row, they come in 3rd seed in terms of fan expectation. Longzhu was supposed to be the big new dog here, but unfortunately fell to Samsung in the quarterfinals. SKT are back. But that expectation, the reform this year, just their level up from group stages to knockout has been a treat to see because we haven't seen the final form of Samsung Galaxy in the LCK. I think we're seeing it at Worlds this time around. And it's going to be so exciting to find out if no one can crack the case. You know, can SKT show you a way to beat it? Because in the knockout stage so far, Samsung have looked pretty untouchable. I mean, unlike last year's matchup, there are actual questions about whether or not SKT is even favored in the series coming into it. And that, to me, is an absolutely crazy thing to say. But I do, as we take a look at Samsung Galaxy's road to get here, not as easy a road in terms of the group stage. They were up against Royal Never Give Up as well as G2 Esports from the European LCS. Yeah, looking at this one, it has been a rocky group stage, but their path to finals more dominant than anyone else with a 3-0 over Longzhu and a 3-1 against Team W. And that's why we return to your point, Azael, about whether or not anyone has cracked the code. Has anyone figured out how to beat Samsung's strategy? And that will be for SKT to show us, Jack. Yeah, and you have to wonder if SKT has settled on a strategy, because I know they tried to pull out Leona from the Misfits series. They also were doing a bunch of late-game hyperscaling in the group stage, but to me, I think they may have settled on Huni playing for his lane and everyone else trying to play around Huni. That, I think, has been when they have looked at their best, and that's what they needed to do to take down RNG in the semis. I know in previous years, the fact that they were bringing out new stuff in semis wouldn't have fazed me. I would have thought, okay, they're still holding on for some special stuff specifically for the final. But this year, it does feel like the SKT bag of tricks has been drawn to its absolute minimum. They really have had to show time and time again, and having to play all 16 games to get here, that basically everything has been thrown out there, and now they kind of have to reel back and decide which of it is actually suitable for their opponent today, because not everything will work against Samsung Galaxy. It really is such a juxtaposition, because it's this team that have had to reach and to grab and to find new strategies and to figure things out as they've gone along. And for Samsung, it's been all about control. It's been all about playing this very measured style and damn near perfecting it. They have looked so good at controlling the game, at limiting their opponent's opportunities, and more importantly, limiting their mistakes. And we talked a little bit about the styles. Let's talk about a few of the key matchups. Let's go straight to the top by Kuve and Huni. Yeah, that's really a featured matchup for this one. Even though last year it would be Faker Crown, both these teams have played heavily through their top laners. They have 2 of the 3 highest damage percentages in the tournament. You can see Huni, a 46% forward percentage. That's the percentage of time he's beyond the halfway point in his lane. And he actually doesn't get that much help from his jungle. He's just playing that on his own. He has one style. He needs to play for himself. He needs to get
advantage around his lane, whereas Cube kind of has the tougher job of both picking to contain Huni in the top lane, but also roam around. He is entrusted in getting the bot lane ahead, and when they get that bot lane turret, 5 out of 6 times in their wins, bot lane turret into the rest of the map falling. It's very structured for Samsung Galaxy. And then I think the question to me becomes, can Huni make Kuve play his game? Can he force him to stay in a side lane the whole time? If you can establish enough pressure, if you can get strong enough on your own in one of these split push focus picks, you can make the person stay there and do nothing but answer you. All while realizing that the more attention gets thrown to the top lane, what that changes for the rest of the map, right? We've talked about the bot lanes and how, to a degree, some of them have suffered based on Huni's playstyle. Yeah, and we've discussed this a lot. Neither of these teams' bottom lanes have been the bottom lanes of everyone else, where everyone just crashes down there constantly. No, these teams have been playing 4-1. They're drawing attention away from that area and just trying to spread the map out a lot more than everyone else. And while Kuve's job might not be easy in trying to contain Huni, let's talk about another player who definitely does not have an easy job for himself today. That would be Crown in the mid lane up against Faker. We've already kind of teased that, you know, the fact that in 2016 it was all about whether or not Crown can beat Faker, can rise above him. But it seems like it's a different matchup, a different objective this time around, Sale. Yeah, you can't stop him. You can only hope to contain him. And I think that's going to be the assignment here for Crown. He really just needs to pick intelligently, to play, to follow Faker around the map, try to match what he does, push him in, these sorts of things. You can't let Faker do what he wants to do because he will take over the game. I mean, he's been Superman in some of these games, the Galio games against RNG, papering over 2v2 problems, papering over Huni losing lane and trying to visit. So getting him off any of these first roam champions like the Galio, maybe even the Talia, I think so important for Samsung. And I think for Crown, he has a good mindset coming into this year's Worlds, better than what he had last year when he was thinking he was going to have to be the Faker killer. No, he just has to allow his team to be the Faker killer. Match whatever you can in the mid lane and just relax. All right, now it's that time. It's that question of the evening, gentlemen. Get ready. Do you think Samsung Galaxy has what it takes to disrupt the reign of SK Telecom T1 here in the bird's nest of all places? Papa Smithy, we're going to start with you. You know, every time we're in this spot where there's SKT1 in the grand final, we tell you a familiar story. By you, I mean the viewers, of a team that started very vulnerable in the group stage, this Korean team. They had to adapt. But by the time they hit the knockout stage, they started steamrolling the competition and were very quickly front runners for the Summoners Cup. And I think we have that sleeping giant in the final. But to me, for once, it's not SK Telecom T1. I actually think that Samsung Galaxy, with their obliteration of Longshu Gaming and backing it up by denying late game team fights from Team WE, are going to be good enough, even with Faker playing amazing, even with the clutch nature of SKT. I think Samsung's going to take it. Papa says the reign ends here. Jat, what are you thinking? He did the switcheroo with the He story did do there. the I really switcheroo like there. that. Yeah, never bet against, and I'm not going to switcheroo SKT, is the saying that we've all come to learn because of how clutch they are in the big moments. And I agree, if we look at the knockout stage, you'd say Samsung has looked stronger. That's because SKT hasn't necessarily settled on a strategy. They've lost a game to Blitzcrank, they've lost a game to Leona, they've lost a game to Vayne. Other than that, that's one loss in the knockout stage. And I don't think Samsung is going to bring that same level of surprise. I think they're actually going to bring a level of familiarity to SKT. Look at the LCK playoffs, SKT 3 over Samsung. I think it's definitely a closer matchup here, and it's going to be 3-2 for SKT tonight. There you have it. I think it's really tough to call. SKT has shown weakness this tournament. Ineffective jungling, poor laning phases from Bang and Wolf, but they've also shown us a lot of strength. Excellent team fighting. The best mid lane play we have ever seen in League of Legends history from Faker, and an incredibly lane dominant style from him. And to me, the key to beating Samsung lies in disrupting their game plan. We saw that from RNG groups, and though Samsung did have an incredibly impressive knockout stage, both Longshu and WE failed to do just that. And I think with 1 week of preparation, Huni's Polaris and top lane play, and Faker's mid lane dominance will dictate the pace of the game and earn SKT their 3rd straight World Championship title. Oh my goodness, we got 5 games last year. Hopefully we get 5 more games this year. It's just about which way the scale tips as we head over to Freak, Deficio, and Kobe for the call. Bang gives us his thoughts on Faker's continued dominance at Worlds every
rồi là cả dàn celeb mà họ mời tới với những ca khúc cực kỳ hoành tráng, khiến tất cả game thủ chúng ta tôi tin rằng đang cảm thấy vô cùng hào hứng trước khi bước vào trận đấu đầu tiên của cuộc đối đầu này. Tôi tin rằng cả SKT cũng như Samsung Galaxy đều không phải chịu những áp lực quá lớn tới từ dư luận cũng như tới từ cái tâm lý của chính họ, bởi vì họ đã từng đối đầu với nhau một lần trên chính cái đấu trường này rồi. Chung kết thế giới mùa 6 lại một lần nữa được tái hiện lại, và lần này một kịch bản rõ ràng nó sẽ khó đoán hơn rất nhiều. Nên nhớ Samsung Galaxy đang là đội tuyển có khả năng chỉ lĩnh đội tuyển Hàn Quốc rất mạnh mẽ từ cái giai đoạn play-off đến với chung kết thế giới tại Hàn Quốc, cũng như là chiến thắng của họ 3-0 trước Longju Gaming. Khó tin là nghĩ là họ bằng 3-0, không khó tin. Thế nên trong những người đồng nghiệp vừa bây giờ kết quả có lợi cho Samsung Galaxy thì điều đó hoàn toàn dễ hiểu, không có gì quá là ngạc nhiên cả. Vậy thì còn tôi với Mạnh cũng dự đoán nhẹ. Tôi cũng nghĩ rằng đó sẽ là kết quả tầm khoảng 3-1 đến 3-2 cho Samsung Galaxy. Samsung thắng. Tôi đang thích cái cách đi dừng của Emission hơn. Gần đây thì cả Blank cũng như là Peanut đều có những dấu hiệu là tương đối tiêu cực. Đối với Blank, cái lối chơi xoay quanh đường giữa của Blank trong cuộc đối đầu gần đây nhất với Royal Never Give Up có rất nhiều vấn đề. Họ buộc phải thay Peanut vào. Nhưng cùng nhìn vào cách mà Peanut chơi trong trận đầu tiên của trận đấu, gần như anh ta bị kiểm soát cái phần dừng của mình một cách khá là triệt để. Anh ta bị cướp dừng của đối phương bởi MLXG, và đến trận đấu cuối cùng khi MLXG thi đấu không thực sự ổn nữa thì đó mới là thời điểm để Peanut tỏa sáng. Vậy thì ngày hôm nay khi đối đầu với một người chơi được coi như là God trong cái lĩnh vực kiểm soát và hỗ trợ những cái đội cách đi dừng Emission, thì không biết rằng Blank hay Peanut có thể làm tốt được hay không. Tôi nghĩ là ngày hôm nay Peanut sẽ là quân đầu tiên để xem nào. Nhưng vừa rồi thì Faker đã lắc đầu. Faker mà lắc đầu 2 thì bán 1 thì tôi nghĩ là kèo này rất dễ 3-0 với SKT đây. Nhưng không nên 3-0 bởi vì người ta tổ chức ra một cái giải đấu hoành tráng, một cái sân vận động lộng lẫy như thế này mà đánh có 3 ván thì nó hơi phí. Và đúng như gì tôi dự định Peanut là người ra quân trong cái đi dừng của SKT trong ván đấu đầu tiên. Dạo này SKT có một điểm hay là họ có thể linh hoạt sử dụng Peanut trong những trận đấu đầu tiên hoặc là Blank đầu tiên trong đấu năm đều được hết. Họ có cách sử dụng theo từng sự lựa chọn, thậm chí là đối đầu với Star Hot Asgore, đó là Royal Never Give Up, thì họ đã đưa Blank ra trước, và khi mà cảm giác rằng Blank bị bắt bài bởi MLG, họ đưa Peanut ra chơi của SKT xoay chuyển và điều này có thể lại trước Royal Never Give Up. Và chúng ta cùng tiến tới với giai đoạn tổng tài chọn trận đấu đầu tiên chung kết thế giới 2017 tại huyền thoại. Các thành viên đội tuyển Samsung Galaxy sẽ là những người được cầm trước và chọn trước với Jay, Rakan và Sejuani. Trong khi đó bên kia SKT cầm từ bị Galio, Tristana cùng với cả Kalista. Kalista thì là một cái người cấm mặc định rồi, nhưng mà họ cấm thì chỉ có bài mà họ đã từng dùng 5 lần trong trận bán kết của RG, đấy là cái phần với cả Yên. Vậy thì để xem ngày hôm nay Faker sẽ cầm gì. Lúc nãy Mạnh có nói nhiều về cái chủ đề để là Emission với Peanut, còn tôi lại cực kỳ tự tin vì ngày hôm nay tôi có thể dự đoán SKT với chiến thắng 3-0 hoặc 3-1, bởi vì đường giữa và đường dưới của họ đang chơi ổn định hơn. Bên kia thì là một round đang hơi thiếu sự tự tin. Dạo gần đây thì round có phòng trả lời phỏng vấn báo chí thì tự nhận rằng mình không nắm đúng ba tham dự gọi là hay ở chung kết thế giới này nữa. Thế nên vấn đề tâm lý vẫn là một vấn đề mà tôi đang nghĩ rằng round đang phải đè nặng với vai. Trong khi đó thì Ruler trong đối đầu với World Elite, WWE cũng gặp tương đối nhiều vấn đề, đúng không? Giờ là đi đường anh ta bị thua chỉ thua, đúng rồi, phải bắt đẻ cả là họ đi chơi nữa. Nhưng cái lượt cấm Galio khi được đưa ra thì Samsung Galaxy rất nhanh chóng lấy Manzaha cực kỳ sớm cho sự lựa chọn vùng giữa. Đây là một sự lựa chọn rất là an toàn và thậm chí là có thể gây ra một vài những sự bất biến nhất định nữa. Anh ta sẽ không sợ trước những cái pha lao vào chấp nhoáng từ Triệu Đổ hoặc là liên đề người với tốc biến từ Gragas hay là chiều cuối từ Varus. Chưa kể rằng là Manzaha gần như là một chất tướng không thể bị thua ở khung giữa được. Đúng, thậm chí là những con bài khó đối đầu nhất như Jace, như Z, như Talon hay là bất cứ một sự lựa chọn nào khác, Manzaha hoàn toàn không cần được. Đó là lý do vì sao mà Samsung Galaxy cấm đi 2 con bài có khả năng đẩy tính rất nhanh ở khu vực đường giữa, vì đây là điểm yếu lớn nhất của Manzaha, đó là không thể đẩy tính nhanh ở cấp độ đầu
điên được. Và khi đạt đến giai đoạn giữa game cấp 6 đến cấp 9 thì cũng cần có một lượng năng lượng lớn và mùa xanh liên tục có trên người thôi thì Mazaha mới có được khả năng đẩy đường ổn. Đó là lý do vì sao họ cấm đi hai vị tướng phát sinh đẩy đường rất nhanh cùng nữa và họ lấy Kennen từ trên cộng với sát rừng. Một lần nữa lại là wow, sát rừng có quá chưa? Quá rồi. Không còn Sejuani nữa, mất luôn cả Vargas, những vị tướng kiểm soát hay là sử dụng của Ambition đều có hiệu quả đi. Và Jack phá lại. Thực ra nó là ổn. Nhìn vào đội hình của Samsung Galaxy bây giờ có lẽ chúng ta đang thấy hơi bị hạn chế trong cách mở trang tranh. Vì thế sự lựa chọn Jack này được đưa ra giống như kiểu một con bài tẩy vậy. Bỗng dưng bạn có khả năng mở trang tranh rất mạnh với super su tầm xa và tạo tiền đề cho QB để lao tới và xét. Trận đấu trước thì khi đối đầu với WE thì cái con bài Kennen QB phát huy được các cách khá là triệt để. Tỷ lệ sử dụng Kennen trong những trận đấu QB như là 50-50, một thắng một thua, hai trận tôi nhớ đấy, một trận thắng một trận thua mà thôi. Ở phía bên kia là Na dành cho Huni, Gragas đi rừng, đường giữa là Cassiopeia dành cho Faker khi đối đầu với Mazaha. Đó cũng là một sự lựa chọn tương đối ổn, mặc dù có thể là cái tầm sử dụng thức của Mazaha của Cassiopeia không thể nào ngoài tầm được cái chiêu cuối tới từ Mazaha, nhưng bạn có thể cảm thấy yên tâm được vì Cassiopeia có thể phá được cái nội tại của Mazaha một cách rất dễ dàng mà. Và đến chính những huấn luyện viên cũng đang bỡ ngỡ và không biết mình bắt tay đồng nghiệp của mình ở bên kia chiến tuyến như thế nào, và họ xây nguyên một bản đồ Summon the Rift trên sân vận động tổ chi ngày hôm nay. Không biết là mình có nên bước xuống sông hay không, hay là mình sẽ đi về hướng nào nữa. Cô Ma khá đáng yêu trong tình huống vừa rồi, nhưng là tôi nhảy thẳng vào hang Baron, tôi trốn rồi đây. Tầm nhìn xung quanh đấy rất là hạn chế và trận đấu thì chẳng có mắt đâu. Cô Ma hơi e ngại tí xíu thôi, và đúng là sự hoành tráng của sân vận động này đang khiến tất cả khán giả đang có mặt trực tiếp ở đây cũng như những khán giả xem phải cảm thấy bị choáng ngợp. Tất nhiên thấy rằng huấn luyện viên của cả SKT và Samsung Galaxy cũng không có nhiều thời gian chuẩn bị cho trận đấu này nên họ cũng đang gặp vài vấn đề, nhưng giai đoạn cấm và chọn chưa bao giờ là một vấn đề đối với họ, và tôi tin rằng cả hai đội tuyển đều đang có được những con bài hợp lý nhất với mình để đến với trận đấu đầu tiên của chung kết thế giới 2017, và trận đấu đấy đã chính thức được bắt đầu. Khoảnh khắc đáng được mong đợi nhất trong năm của bộ môn Liên minh huyền thoại là đây. Những bước di chuyển đầu tiên của trận đấu đầu tiên và đấu Bo5 giữa Samsung Galaxy cùng với SKT Team 1. SKT Team 1 ở bên phía đội 2, Samsung ở bên phía đội 1. Và không có nhiều điều ngạc nhiên đến từ cách di chuyển của Samsung Galaxy cũng như là SKT, vì họ chỉ đơn giản rằng không muốn bị mất phần bùa hay bất kể một con chim to hay chim nhỏ nào ở những bước di chuyển đầu tiên mà thôi. Gian trải hết ra và cách chia đội hình cũng tương đối quen thuộc. Dựa vào thế đứng như thế này thì có lẽ Gragas sẽ khởi đầu từ mùa lợi đỏ, thậm chí Tamo cả mùa thợ săn nữa, nên mùa lợi đỏ sẽ là một cái tín hiệu đi rừng dễ dàng, hoặc thậm chí là bãi chim của biến dị. Cassiopeia chỉ cần giúp một cái quy mà thôi là Gragas có thể xóa sổ được bãi chim của biến dị một cách khá là dễ dàng rồi. Jack cũng như vậy, thậm chí shot của Ambition còn không cần giúp, anh ta cũng thể khởi đầu được từ bãi chim của biến dị nữa. Để xem cái cách đi rừng của hai người chơi như thế nào và họ muốn dành thời gian cho những người ra đường sớm hay không mà thôi. Tức là đường dưới sẽ giúp và cũng không cần lợi thế ra đường lắm. Với một chất tướng là Saiyan, tôi nghĩ tốc độ đẩy đường không quá đáng ngại dành cho vị tướng mà Ruler đang cầm. Trong khi đó thì bên kia Bem và Whoop ra đường trước, tôi sợ là cái sức mạnh của Bem và Whoop với hai chất tướng là Varus và Lulu là khá là ghê, sẽ có sự đàn áp ở những cấp độ thấp, và không biết là Ruler và con JJ có thở nổi không đây. Khá mạnh, tôi nghĩ là khá mạnh luôn. Đấy là những gì mà Whoop và Bang có thể đẻ được trước Dana cùng với Saiyan của Ruler và con JJ. Đặc biệt khi cấp độ 2 tới dễ dàng kích hoạt địa chỉ đằng sớm, Whoop sẽ trở nên vô cùng đáng sợ. Đang chơi trong thế ép đường, chỉ cần đánh cũng như là bác lính đánh cân trước này mà thôi thì cấp độ 2 sẽ tới với bộ đôi của SKT. Trong khi đó khu đứng giữa thể lính đẩy rất khó chịu và Crown đang phải farm trong thiền trụ, một điều không hề dễ dàng chút xíu nào đối với những người chơi pháp sư Mazaha, nhưng có lẽ là anh ta sẽ làm được. Mất một lượng khá nhiều, đang thua tầm khoảng 3 lính.
3 lính và anh ta mất 4 con lính trong 2 tên lính đầu tiên. Và bây giờ thì tốc độ đi dừng của Emerson đã đến được màu xanh rồi và Peanut tỏ ra mình là người kết thúc giai đoạn 2 mùa nhanh hơn, ra tiếp cận đến con cua kỳ cục để hồi phục lại lượng máu, và anh ta sẽ lựa chọn ở một khu vực đường nào đó để ganh. Nhưng tôi nghĩ rằng là Peanut sẽ phi thẳng xuống bãi người đá và cướp người đá khi chi không còn. Một cách ăn dừng rất hiệu quả của Ambition, tiết kiệm thời gian để ăn cả hai bãi với lượng sát thương có thể gây ra bằng bàn tay có giãn và cả chất biến ổn nữa. Peanut cướp người đá, một động thái khá là quen thuộc đối với những người đi rừng. Tôi tin rằng là bộ đôi đường dưới cũng như đội hình của Samsung Galaxy có thể đoán ra được điều này. Những cú pick thẳng vào vị trí của Chung đang đứng tới từ các thành viên đội tuyển SKT, và thực tế là họ có mắt rồi, có mắt. Không phải là họ đoán được mà họ thực tế là nhìn thấy đối phương luôn. Nó càng củng cố cho việc là SKT có thể tấn công khu vực đường dưới, nhưng lúc này thì kinh nghiệm của JJ cùng với Ruler cũng cho thấy rằng là họ đang gặp nguy hiểm, họ gây áp lực và đẩy lui rừng đối phương về, và vô hình chung khi việc mà phát hiện ra tầm nhìn của Peanut đã làm cho Ambition đủ tìm để ăn nốt bãi người đá của đối phương. Thực ra là cực kỳ dễ dàng. Chắc ăn rừng gần như không mất máu, thế nên là kể cả có bị hỏi thăm bởi QB vào đi chăng nữa cũng không thành vấn đề. Đấy còn này, một nữa, Faker đang lao lên tấn công và Crown bò cắn rất đau cùng với kỹ năng E của Manzaha, và Faker là người phải thối lui. Đây là một tình huống có tầm nhìn rồi, chỉ chuẩn bị tới từ Crown ngay khi Chana tiến vào, anh ta cũng cắm một con mắt vào cái vùng gần bãi chiến của Vinci và biết được tầm nhìn của Ragash trong này của Peanut. Bây giờ thì rõ ràng Ambition đang là người đi sự hiệu quả hơn, đạt cấp độ 4, và đây là tình huống gây áp lực, súng cao su nhắm thẳng vào Peanut, mất đi hồi máu từ Faker, rất lợi hại, cực kỳ đơn giản. và thực ra thì tôi cảm giác như Faker chơi cũng chắc trong pha thi đấu vừa rồi, bởi vì cái góc nhảy của Jack cũng không quá nguy hiểm, và bản thân của Peanut cũng đã né được vào một pha lăn bụng rồi, nhưng mà vẫn muốn hồi máu thì không sao cả. Faker vẫn có đủ một cái lượng, không, anh ta về thẳng nhà luôn. Anh ta thầy thẳng nhà với 39 thủ lính và vác ra đường, đấy là một giọt nước mắt nữ thần. Tôi nghĩ nó sẽ hợp lý, bởi vì cái tốc độ đẩy đường bây giờ đối với Faker rất là quan trọng, bởi vì muốn có khoảng trống để di chuyển và ép cho Kra và liên tục pha đâm trùng lãi về lính. Faker cần phải có lượng năng lượng để thực hiện nước mắt nữ thần này. Đúng là như vậy, năng lượng sẽ giải quyết được rất nhiều vấn đề, đặc biệt trong việc clear đi những con bọ được gọi ra từ Crown, nó cũng sẽ khiến cho Faker có thêm một thu nhập khá khá. Theo những thông tin mà chúng tôi nắm được thì đương nhiên rồi, những con bọ nó không đem lại những số lính, nhưng cái lượng tiền tới với Faker nó vẫn có để khiến cho anh ta giàu hơn so với Manzaha của Crown. Gragas cấp độ 4 vừa mới lên, Ambition thậm chí là được hơn nửa thành kinh nghiệm cấp độ 4 rồi, đó là những người đoán được, bởi vì anh ta ăn lên cấp độ 4, anh ta còn tiến sang phần rừng đối phương, cướp được thêm bãi người đá rất nhiều kinh nghiệm nữa. Thì bây giờ anh ta quay trở lại với vòng làm rừng mình, anh ta sẽ làm cấp độ 5 sớm hơn, thậm chí có thể là cấp độ 6 nữa so với Gragas cùng Peanut để thực hiện những pha gánh nguy hiểm. Hiện giờ tất cả khu vực đường trừ khu đường dưới ra thì cả hai bên đều đang đánh ở thế ngang lính, thậm chí khu đường trên Kennen còn đang đè đi vào phía bên trong chung, và cái lượng lính chênh lệch giữa Kennen và Na đang là nhiều, nhưng nó được bù đắp lại bằng đường dưới khi mà Bear cũng đang có 49 lính, trong khi đó Ruler cũng chỉ có 36 mà thôi. Thế nên có thể coi là đường dưới của SKT đã bù đắp cho đường trên. Tiền của hai bên vẫn được coi là cân, cái điều quan trọng bây giờ là đường giữa này. Đường giữa cần phải có một sự khác biệt. Hãy nhớ rằng Crown sẽ thua khi mà đối đầu trực diện, khi anh ta cầm cho mình phép một trận di chuyển, nhưng lại có lợi thế trong cái tình huống tấn công sang hai bên cánh. Trong khi đó thì Faker chỉ cầm hồi máu mà thôi, và bản thân Faker cũng mất nhiều hồi máu rồi. Nên nhiệm vụ quan trọng nhất của Faker bây giờ là không được để Crown đẩy liên tục như thế này được nữa. Hơi khó khi Manzaha đạt đến cấp độ 5 rồi thì có lẽ là hơi khó. Một chiêu thức cho phép Manzaha cho số lính rất nhanh, thứ anh ta thiếu có lẽ chỉ là năng lượng mà thôi. Ambition quay trở lại phần rừng của mình, tiếp tục farm một lần nữa. Tôi nghĩ rằng cả hai người đi rừng đều đang chơi theo cách kiểm soát rất là tốt. Cũng không thể nói rằng là Peanut bây giờ đang chơi theo lối chơi của Ambition, bởi vì gần đây cũng chính là lối chơi của Peanut luôn. Anh ta đã chủ động chơi chậm lại rất nhiều, kiểm soát tầm nhìn nhiều hơn, và tiến xuống rất này tốt, không có tầm nhìn, mất tốc biến từ bèn, thậm chí bàn tay có giãn trúng và kéo ngược được quốc trở về. Nhưng từng đó là đủ lợi thế rồi. Máu và năng lượng không còn quá nhiều tới Ruler và Corey J. Nếu như xung quanh thành công, có thể họ sẽ tục tiến lên khi năng lượng của Ben không còn nhiều, nhưng nó trượt, nó quay trở lại với việc là hỗ trợ cho bộ đường dưới về nhà và mua thêm trang bị để có thể phá rất tốt. đội chiều cuối của Manzaha vào Faker, và còn một ít máu thoát về, phải tốc biến thoát về nếu như không muốn gặp thêm nguy hiểm. Một lần nữa chúng ta thấy rằng là Faker chơi rất cẩn thận, và nhìn cái động thái của Crown tôi biết là anh ta cũng chỉ
dướn lên thôi, và tôi nghĩ trong đầu rằng Crown sẽ không mất tốc biến, Crown sẽ không mất tốc biến trong pha thi đấu này đâu, và anh ta muốn giữ cái tốc biến đó để cho những lần chói tiếp theo thì nó tạo được sự nguy hiểm hơn. Nhưng mà Faker thấy không, vẫn luôn luôn là người cẩn trọng, và đó là lý do vì sao anh ta giữ danh hiệu Quỷ Vương lâu như vậy. Gánh nặng những người đồng đội đặt trên vai hơi nhiều này. Cần nhớ đây, cái đối đầu với Nèm Give Up, anh ta đã phải chơi 5 ván Galio, và sự thận trọng thể hiện Faker nhiều đến như thế nào. Ngày hôm nay khi ở đối 2 anh ta không dám để hở Galio ra nữa, bởi vì Crown cũng đã dùng trong đối đầu với WE một cách khá là hiệu quả. Bùa lợi tiếp theo, những con bùa lợi xanh đã bắt đầu được hồi lại, và nó sẽ khiến cho những người chơi đường giữa có thể sử dụng những chiến thuật của mình một cách cụ thể hơn, đặc biệt khi Crown đang có dịch chuyển. Giờ thì khi ta đẩy đường nhanh, người ta sẽ có khoảng trống có thể hỗ trợ cho khu vực dưới. Nếu như thế đẩy đường vẫn được hai thành viên của SKT liên tục thiết lập ra trước bộ đôi của Samsung Galaxy, và nên nhớ rằng bây giờ đẩy đường không còn lợi dành cho SKT nữa, vì với thanh kiếm BF cùng với thanh trường kiếm kia, Ruler thoải mái farm trong trụ, kể cả có bị đẩy vào 6 hay 7 con lính chăng nữa. Kennen AD để lấy ra một cái đối trọng ép Huni ở đường trên cách triệt để hơn. Khi về hoàn thành xong cho mình một huyết trượng nữa thì khả năng trục đường của Kennen là rất là tốt. Vậy thì nếu như không có sự can thiệp của Peanut đường trên, sợ là Huni theo thời gian bị tăng tiến sự chênh lệch tính theo cách tỷ lệ thuận, cần phải có một gọi là cuộc cách mạng lên khu vực đường trên, chứ nếu không thì thật sự là cái việc nước hòa di chuyển thế này thì chẳng thể nào di chuyển đâu giúp đồng đội nữa. Đấy, áp lực rất nhiều. Thậm chí Huni vừa tiến ra sử dụng cái boomerang của mình để farm lính cũng trượt. Anh ta mua đồ của khủng hoảng ngọc trước nên anh ta không có sát thương, anh ta bỏ rất nhiều lính, đúng, thậm chí bỏ thêm này. Rất may anh ta vẫn có thể ăn khi con lính nó không lựa chọn mục tiêu, và liên tục sử dụng những cái boomerang của mình để cố gắng kéo máu lính thấp đi mà thôi. Áp lực được tạo ra là khá khó chịu của Samsung Galaxy. Và cách mua đồ của Huni cũng không cho thấy rằng anh ta chụp được tốt lắm, ngoài những lần biến chiêu cuối lên xong rồi phục hồi lại một chút về lượng máu. Đây lại sắp có dạng na khổng lồ, nhưng không ai lên được trên để giúp Huni cả, mà chính là về dạng na khổng lồ khi lính vào chung còn khó chịu hơn nhá, không farm được cơ. Đây con này mất rồi này, ném đá này, đập W rồi, ăn hết rồi. Như vậy là ổn, xử lý những đợt lính như vậy là ổn. Thứ nhất, chúng ta có thể hiểu cho cái cách mua đồ của Huni được, bởi vì nãy giờ ta không được bắn tay để farm nhiều, khi anh ta đạt đến cái tầm để có thể bắn tay, sải tay ngắn của Na khiến cho Kennen có thể có máu được, nên ta phải mua giảm ra lùi chiêu để có thể tung ra được nhiều hơn những cái boomerang của mình. Và nên nhớ rằng khi nhận lại boomerang thì Na được hồi như là 40 hay 60% ra lùi chiêu của kỹ năng quy đấy. Đấy là cái cách để cho Na farm vì an toàn. Còn khu đường giữa, sự lựa chọn trang bị của Faker có lẽ sẽ là cái mặt nạ thẳm. Đó thương hiệu của anh ta khi đối đầu với các pháp sư đường giữa, rồi đặc biệt với một pháp sư có chịu như là Manzaha trong tay của Brown. Và đường dưới chủ động tự đánh chậm lại và lùi về sát phần trụ là Bang và Wolf, thì họ hiểu là một vấn đề là đường giữa khi mà Faker đang bị đè liên tục, sau khi mất đi những phép hỗ trợ quan trọng thì họ không có quyền đánh cao ở đường dưới nữa, chỉ cần một cú đảo đường hay là một con mắt được cắm sau lưng là họ chắc chắn phải ôm hận ở những ván đấu đầu tiên, một ván đấu then chốt của mặt tinh thần như thế này. Trong khi đó thì Ambition mặc dù ăn rồng trên tầm nhìn của đối phương nhưng nó quá thoải mái, cái cách kiểm soát của họ rất là ổn và họ tính toán được thời gian. Xong rồng đất, một con rồng cực kỳ giá trị của các bạn giữa game. Rất đơn giản về với Samsung Galaxy. Trận đấu này thì những người đẩy lẻ của họ là Kennen nên sát thương vật lý, điều đấy khiến cho con rồng đất càng trở nên giá trị hơn trong những cái pha đi đẩy nhà, trong những pha đi công trình, và tốc độ ăn Baron của họ trận đấu này thực ra cũng là ổn. Họ đang có Manzaha với rất nhiều bọ với Kennen trên sát thương tay là tốt hơn rất nhiều so với Kennen sát thương pháp thuật trong những tình huống tấn công Baron. Vẫn đang muốn hướng tới thẳng cái lưới linh hồn, đó là Ruler. Trong khi đấy thì Bang khá là cẩn trọng, anh ta sẽ cần phải lên cái Modahuiso. Cái chuyện đó anh ta cầm một cái giày ninja để giảm bớt đi lượng sát thương có thể gây ra bởi Ruler trong khoa trời thức. Anh ta rất là tự tin vào khả năng phạm tay của mình cũng như bộ chiêu thức mà Varus sở hữu. Điều đấy được chứng minh một cách khá là cụ thể khi anh ta vẫn đang dẫn hơn tầm khoảng 12 chỉ số hai rồi luôn đường trên chiều cuối không có chiều cuối thì Uni vẫn còn một cú lộn về nữa, nhưng nếu như trúng vào cái cú quy của QV nữa anh ta có cấu được máu nhiều hơn. Hơi tiếc là QV nó lại trượt. Ragat vẫn không hề muốn lên đường trên, bởi vì cũng phải hiểu trong phim rất là điều là họ không có tiền đề để ganh lên đường trên. Là khu vực hang Baron để đánh nhau nhưng không hề có một dòng danh nào cả. Vừa được đẩy xuống đi lẻ là Manzaha là hơi mạo hiểm
tính ra là hơi mạo hiểm. Vẫn có những cách tiếp cận dễ dàng để lấy điểm hạ gục của Manzaha. Thôi rồi, chiêu cuối đổi chiêu cuối mà thôi. Rất nhanh tay, Ruler có thể né ra khỏi được chiêu cuối của Varus. Thật ra nó không phải là kỹ năng gì đấy quá khó khăn khi anh ta có đủ tầm nhìn. Đúng. Nhưng so sánh một chút về việc ai mất chiêu cuối nó nguy hiểm hơn thì tôi vẫn nghĩ là một cái chiêu cuối mà thiên hướng phòng thủ Ruler nó mất đi nó sẽ thiệt hơn cho cái bản thân của anh này. Nhưng nếu Samsung Galaxy không chủ động đưa mình vào những cuộc giao tranh thì cái việc mà mất chiêu cuối đấy nó không ảnh hưởng lắm. Còn bây giờ thì Manzaha buộc phải lùi về rồi. Đây còn hơi sớm để cho Samsung Galaxy áp dụng chiến thuật đẩy lẻ. Tôi nghĩ là vẫn còn hơi sớm. Mặc dù không nhận một điều là Manzaha có cái lớp giáp, nhưng nếu bị canh bởi hai người, cái lớp giáp bị đẩy đi rất là nhanh và đơn giản thôi, anh ta sẽ không thể nào thoát được với tốc độ di chuyển rất chậm của mình. Lưu ý. Làm lần nữa Ambition thành công. Đây là mục tiêu lớn đó thứ hai, không có lẽ là thứ ba mà thành viên Samsung Galaxy lấy được. Một con rồng trụ, một con sứ giả cái nứt và cái trụ đầu tiên trận đấu rất thành công với khởi đầu của trận đấu này. Những thông số cho thấy rằng là trong chung kết thế giới mùa 7 lần này thì cái khả năng kiểm soát những mục tiêu đầu tiên của SKT quả như là kém thật. Đặc biệt trong giai đoạn vòng bảng, những con số đấy nó càng trở nên ít ỏi hơn với những con rồng đầu tiên hay những cái trụ đầu tiên. Còn Samsung Galaxy họ làm rất ổn trong cái giai đoạn từ kết đến bây giờ. Mặc dù SKT có cải thiện nhưng những thông số nó không thể nào cao bằng so với Samsung Galaxy được. Điều này đang chứng tỏ cái sức mạnh của Ambition. Thậm chí là các bạn thấy rằng Ambition trận đấu này còn dùng luôn cả Jack SKT để đối đầu với SKT. Một đấy tôi nghĩ đấy là một cái sự tôn trọng chứ không phải là một lời thách thức, một sự tôn trọng dành cho những đối thủ của mình. Nhìn cách người Hàn Quốc thi đấu với nhau nó giống như là cách giải một bài toán ấy, mọi thứ nó đúng trình đúng tự đấy, đè đường vân vân, sau đó lấy trụ đầu, sau đó ăn mục tiêu lớn, sau đó lấy trụ hai nữa, mọi tình huống đang đổ dồn lợi thế. Khi mọi tình huống đang đổ dồn lợi thế cho Samsung. Nhưng vấn đề là SKT lại rất giỏi đánh nhau 5 năm ở giai đoạn cuối game. Thế nên là cái việc này nó cũng hoàn toàn trong tầm kiểm soát của SKT thôi. Họ có thể thua 5.000 tiền nhưng họ giao tranh 5 năm họ vẫn thắng, thì đấy vẫn được coi đây là một trận đấu không quá chệch hướng của họ. Bây giờ tính ra cũng khá là hay với lựa chọn Cassiopeia. Thường thì mọi mẫu pháp sư hay mọi mẫu tứ thủ giữa khác khi đối đầu với Manzaha đều phải tốn tiền một slot cho cái khăn thuật. Nhưng Cassiopeia thì không cần giày, hay ta thừa slot đấy thì ta có thể lên khăn thuật được. Nên coi như đó cũng là một sự lựa chọn ổn để cân bằng sức mạnh trong giai đoạn cuối trận đối với những mẫu tướng pháp sư có thể đối đầu với Manzaha, và đã có rồi là khăn thuật. Nếu bắt nữ thần có lẽ cũng đã tích được hơn một nửa số để có thể hướng tới quyền trưởng thiên thần. Đó có lẽ sẽ là một trong những tiếp theo mà Faker cần phải quan tâm. Còn nhân dịp bên nói về đồ thì Ambition cũng bắt đầu muốn hướng lên những món kháng phép đầu tiên. Nó là điều hợp lý khi đến cả xạ thủ của SKT cũng đang cố gắng gây ra những sát thương phép để còn bắn với cái món đồ lên đầu tiên lớn của Ben nữa. Thì xem nào, anh ta muốn hướng lên cái gì đấy, chắc là cũng thích nghi để có thể đối đầu với những cái nanh độc của Faker, nó đỡ đau và đỡ thốn hơn. Rồng thứ hai lại là rồng đất, double rồng đất này mình nghĩ là căng đòn cho Huni được trên có cho mình đủ vạch nộ và anh ta sẽ không bị hạ gục, không thua được nữa rồi. Ít nhất là anh ta không thua được nữa, nhưng trong món trang bị của Huni cho thấy rằng anh ta tỏ ra khá là nghèo. Anh ta không mua thẳng bộ gỗ lên dìu đen, đang muốn phỏng sang với bốn băng nhiều hơn. Tiếp theo lại là rồng đất. Nếu như có 3 con rồng đất thì đấy là vấn đề lớn đấy, nó thực sự lớn đối với SKT. Vì lúc đấy thì cái đội hình của Samsung Galaxy có thể ăn con Baron này trong tầm khoảng 5 đến 7 giây mất. Mà đây là đội 1, cái khả năng tiếp cận Baron nó rất là dễ. Cửa hang Baron đang hướng về phần sân của nhà họ, nên chỉ cần kiểm soát tốt tầm nhìn và ép lui đối phương, tạo áp lực cho một thành viên nào đó ít máu và về nhà hồi máu là y như rằng mà họ có thể tiếp cận hang Baron và có thể ăn nó đi, như những gì mà Mạnh vừa mới chia sẻ. Thì ngoài ra nhá, cái đợt lính đứng dưới cũng đang ủng hộ cho Samsung Galaxy rất là nhiều. 18 lính này tạm thời coi như nói khu đường trên thì Uni cũng đã bớt những ép từng lính thì đúng là càng ngày càng vượt xa. Bây giờ là tầm khoảng 29 30 chỉ số lính thua thiệt so với QB, và cướp vô danh đã hoàn thành. Thậm chí QB đang muốn biến về để mua thêm đồ, hoặc là anh ta sẽ là người đảo xuống dưới. Cũng đến lúc rồi, bởi vì đây là thời điểm để setup tầm nhìn xung quanh khu vực hang Baron và thực hiện những pha đi câu. Đội hình của Samsung Galaxy nói thật là câu không khỏe, họ không có Varus, họ không có Thresh, họ không có những con bài có thể câu tốt, nhưng chắc cũng được, chắc nhảy thẳng ra viên sau lưng với những súng cao su trượt thì anh ta xuống chiếu cuối để kéo đối phương về, kiểu như vậy, hay là tốc biến lên từ Manzaha chẳng hạn. Tất cả chỉ đơn giản là một vấn đề kiểm soát tầm nhìn của tôi, và đây là Peanut, người đang muốn gỡ gạch lại sự từ thiện, và anh ta làm rất
triệt để, rất liều. Anh đã tiến thẳng vào. Anh ta không liều, Không liều bởi vì đúng rồi, chính xác, đằng sau lưng có cả xạ thủ và hỗ trợ đang chờ để có thể làm gì đối phương. Nhưng trong lúc đó thì nếu tôi là Ambition, tôi bỏ con bùa đỏ mà tôi lại được thêm cái trụ đường trên khi những người đồng đội ăn hộ nữa, thì nó quá là tuyệt vời. Liền lại được giãn cách ra thêm một chút nữa dành cho Samsung và thậm chí họ còn tấn công vào thẳng cái trụ đường trên này mà không hề có sức phản kháng nào cả. Xong đi cẩn thận thế nhỉ? Không hiểu. Đi thực sự rất là cẩn thận. Nhìn không có, nhìn vào cái mảng bùa đỏ thêm không một con mắt, không một cái thấu kính. Vấn đề là Manzaha vừa độ tầm nhìn khu đường dưới, còn chắc thì vừa khu đường của lợi đỏ. Kể cả tốc độ di chuyển có nhanh thì việc xuất hiện ngay ở cái trụ thứ hai khu đường trên có lẽ cũng sẽ là điều khá là khó khăn. Đấy, sao đây cũng là quyết định cẩn thận tới Rudy và sự cẩn thận của anh ta khiến cho SKT mất đi trụ thứ hai khu đường trên một cách quá dễ dàng. Tầm nhìn nó là một vấn đề nổi cộm mà SKT cần phải cải thiện ngay lập tức. Như tôi nói là về mặt lý thuyết thôi, chứ còn cải thiện được thì nó đòi hỏi rất nhiều khía cạnh khác và tôi tin là SKT chưa thể giải quyết vấn đề đó ngay được đâu. Cái điều mà SKT cần phải làm thì bây giờ là ngay lập tức set up một tình huống bắt lẻ hoặc đặt tiêu lớn ở những vị trí mà họ có thể ăn được, như là trụ ngoài. Đây, ví dụ như đường giữa này họ đang nhắm đến, cảm giác của tôi là hỏa lực của họ bây giờ không đủ để đánh nhau, và cái sức gây bất ngờ đến từ Kragat, đến từ Varus một phần nào đó bị hạn chế đi bởi vì người đi đường giữa của Samsung lại là Manzaha. Rất là khó để có thể tốc biến lên và trói ngay lập tức được, nên Manzaha thực sự đang là một sự lựa chọn an toàn. Đối đầu với Manzaha có lẽ chỉ có thể là Galio dễ dàng, rất dễ dàng farm được, đẩy đường không sợ bị bỏ cắn. Đây là một kèo đấu chúng ta đã từng thấy nhiều lần rồi. Như vậy là đao tím sẽ là sự lựa chọn trang bị tiếp theo được hướng tới bởi Bang. Cũng khá là hợp lý khi đối phương trận đấu này có đến 3 thậm chí là 4 nguồn sát thương phép nếu tính ở Zanna, mặc dù nó hơi ít. Thế nên là đao tím sẽ khiến cho anh ta tồn tại trong giao tranh lâu hơn, nhưng sát thương phép trên đầu đánh sẽ được cộng dồn rất nhiều cùng với cái lương sụp được búp lên bởi Lulu cùng với cái độ tải của nước Fist nữa. Mọi thứ đang ủng hộ cho Ben với kiểu lên đồ như thế này. Và một lát nữa một đòn đánh của anh ta sẽ chất bằng tầm khoảng vài đòn đánh của Lunar nếu như không chí mạng. Và nhận thấy rằng các thành viên của SKT không có quá nhiều người tập trung vào máu nên Crown sẽ lên cho mình trước đó là cái chuyện pha lê, chứ không còn phải là cái mặt nạ hắc ám giống như hầu hết những người chơi Manza hay thích lên nữa. Thì thực ra cái mặt nạ để lên thứ 3 cũng được thôi. Thậm chí Manzaha trận đấu này cũng không được coi là quá xanh, anh ta pha biết được faker. Những cái chính tiền của Manzaha đến từ những cái trụ này nhiều, và cái cách lựa chọn đồ này của anh ta tôi nghĩ là cũng được anh nhỉ, không phải là quá tệ đâu. Ổn chứ, ổn chứ phải reline. Một trận đấu mà anh ta chỉ cần giữ thế mà thôi, sát thương cường độ quá nhiều rồi. Anh ta chỉ cần gây áp lực, gây nhiều sự khó chịu với những hiệu khống chế anh ta có thể gây ra. Và máu là thứ mà Manzaha của Crown có lẽ là cần nhất. Nên tôi đồng tình ý kiến của anh An, đấy là cái mặt nạ hắc ám, mặt nạ đầy liên ride cùng với cái có thể sẽ là đồng hồ Catronia, nhưng mà trang bị khiến cho Manzaha có thể còn quay lâu hơn và sinh tồn lâu hơn, câu kéo chiến thuật của đối phương. Đây, cảm giác của tôi là Peanut rất muốn đánh nhau rồi đây này. Anh ta đang chờ một cú thùng rượu nổ, nhưng để nói đấy, các cái mục tiêu quan trọng của Samsung toàn là những người mà không thể dùng rượu nổ thành công được. Trong một nốt nhạc, chiêu cuối của Ruler cũng khiến cho anh này thoát được khỏi rượu nổ. Vậy thì làm gì đây? Tập trung lại, SKT đang muốn đánh với đặc sản của mình, tức là đánh 5 năm. Họ đang muốn ép đối phương phải đánh nhau với mình, nhưng đối phương lại không, đối phương chủ động lùi về được. Họ đánh theo kiểu thả diều đó, và SKT cùng lắm cũng chỉ dùng cái được lần này mà thôi, bởi vì đường dưới Kennen đang làm cỏ con lính và tiến sát đến trụ 2 của nhà họ rồi. Rất khó chịu. Với kiểu lên đồ như thế này thì những pha cấu máu từ một tên xuyên phá của Ben cũng chẳng có một gì giá trị lợi dụng nào cả. Nó chỉ đơn thuần là phá đi cái lớp lá chắn được tạo ra bởi nội tại của Manzaha trong tay Crown mà thôi. Còn quay trở lại khu đường dưới thì vừa mới xuống đã gặp ngay một vài câu thẻo hỏi rồi. Rất khó chịu đó. Kennen của QV mới chơi có thể coi là Master Kennen. Anh chơi Kennen ngày này qua ngày khác, mùa này qua mùa khác, tất cả các mùa anh đều thích sử dụng Kennen này, kể cả là sát thương phép thuật hay là sát thương vật lý. Đây rồi, cái gì mà chúng ta chờ thì cũng đã đến 2 dòng đất kết hợp với những sát thương chính của Samsung đang tấn công vào con Baron này, không hề có tầm nhìn của Samsung. Thế nhưng vừa rồi có quăng một cái thấu kính vào đúng không nhỉ? Đúng. Và cũng biết được là con Baron đến cái ngưỡng nào của cái việc là có bị hại gục hay không. Và SKT cũng vẫn tạm thời giữ được sự chủ động của mình trong hàng Baron một phần nào đó nhỏ thôi. Làm lần nữa đâm thẳng vào hàng Baron. Ragas sẽ cần tiến ra kiểm soát chỉ bằng cái lát thủ kiểu rồi. Biết rằng đối phương đang ăn xanh chín rất nhanh, sẽ phải xanh chín. Ragas lao xuống nhưng không, họ dừng sát thương Baron trừng phạt trước. Cướp được
bây giờ một cái chiến công đầu dành cho Manzaha. Giao tranh nổ ra khi vẫn còn thấp máu, anh ta lùi về, anh ta bị ruler bắn. QB đến từ phía sau lưng, có thể nó sẽ là quét sạch. Lulu nằm xuống, tiếp theo là Bang. Huni đang chôn chân dưới khu vực gang Baron, còn giữ được mùa Baron và anh ta sẽ về được với pha biến về nhanh. Nhưng đây là sai lầm lớn, sai lầm vì Ambition không hiểu tại sao anh ta sử dụng trừng phạt nữa. Mà tôi không hiểu tại sao những người đồng đội trừ Crown ra, ba người còn lại đánh vào con Gragas đấy làm cái gì? Sát thương lúc đó nên dồn vào con Baron Không. và sau đó trừng phạt nó đi chứ. Không, bởi vì kể cả bị dính chiêu cuối đi chăng nữa thì vẫn Vẫn có trừng thể phạt được à? Thế nên là sự lựa chọn của họ phải là hạ gục nhanh Gragas. Nhưng vấn đề là điểm sai lầm đến từ Ambition, tại sao trừng phạt? Và thậm chí là sau khi Ambition trừng phạt nhá, Vidas còn bị ngớ người, mất tầm khoảng 0,5 giây sau anh ta bị trừng phạt cơ. Hãy nhìn vào thời điểm này. Bạch. Đây là cú trừng phạt sớm, còn Bạch. 200 mấy máu. 297. Giờ này, Gragas mới trừng phạt này. Đấy, tức là bị ngớ người ra mà. Bảo sao lại có con Baron ngon đến như thế này? Chỉ có 300 máu mà thôi. Và thực hiện cú trừng phạt để cướp được con Baron. Đây là lỗi của Ambition chứ không thể nào là một pha thi đấu quá hay từ Gragas của mấy được. Nếu như gạt đi cái lỗi này của Ambition thì chúng ta cùng nhìn lại về mặt kinh tế xem. Một bên lấy được con Baron chỉ còn một cái bù lợi trên người của người đi đường trên là Huni. Một đội thì ăn được 4 chỉ số hạ gục. Có vẻ vẫn lãi hay Samsung. Lãi một chút vì tiền, bởi lỗ về tức là họ lãi về cách là lẽ ra họ phải lỗ rất nhiều. Nhưng bây giờ thì họ không bị lỗ nhiều như vậy nữa, kể cả bị mất đi 4 điểm hạ gục, nhưng tiền cũng chỉ thua từng đấy và họ không bị áp lực của Baron. Đội hình của SKT là một đội hình phòng ngự nhưng con quái vật được boost lên bởi một lợi Baron không khỏe. Thậm chí đến Varus xạ thủ của họ cũng là sát thương Faction đánh, điều đấy sẽ bị hạn chế đi rất nhiều với những con quái vật được cường hóa bởi một lợi Baron. Rồi, 3 con rồng đất đã được hoàn thành xong bởi Samsung. Có lẽ là con rồng đất, có lẽ là con Baron thứ hai nó sẽ không còn quá thơm và dễ dàng như con Baron vừa rồi dành cho Peanut nữa. Nhưng SKT đôi khi cũng chỉ cần có vậy, họ cần những cái khoảnh khắc gọi là đốt cháy giai đoạn trận đấu. Vẫn là hòa tiền nhưng họ kiếm được một cái lượng tiền nó nhanh trong một khoảng thời gian ngắn để cho những vị trí then chốt của họ có thêm những lượng đồ chính. Đấy là cái điều quan trọng. Và đấy, một phần nào đó cái bù lợi Baron cuối cùng của trên người của Uni nó cũng giúp cho cái đợt lính được đẩy lên cao hơn và nó thu hút sự chú ý của Uni lên được trên. Nó bắt QB phải được di chuyển, nó bắt các thành viên đội tuyển Samsung Galaxy phải dành nhiều hơn sự quan tâm trong cuộc thi trên này. Và bây giờ cái lợi thế của hai các chuyển đang được thể hiện rất rõ ràng khi Manzaha đang đẩy một mình dưới và Crown đang cảm thấy rất đơn giản thôi cho những tình huống đấu như thế này. Anh ta đẩy cao khi có đủ tầm nhìn của cả 4 thành viên còn lại, thậm chí tính ra là cả 5 thành viên của SKT trên bản đồ, và lùi về ngay khi cảm thấy mình có nguy cơ bị tấn công. Với lợi thế phép dịch chuyển thì các thành viên Samsung Galaxy cứ liên tục dồn lên khu vực giữa vì họ biết rằng nếu như có giao tranh, một con bắt cặp tốt sẽ đưa Crown tới với giao tranh nhanh hơn rất nhiều so với tốc độ di chuyển của Faker. Tôi cũng tưởng là bị mất nhưng anh ta vẫn giữ được con chim to của mình với là Peanut. Trận này Peanut thực ra mà nói cho đến cái khoảnh khắc mà anh ta trừng phạt cướp được con Baron trên sai lầm của đối phương thì trận này Peanut thi đấu khá là mờ nhạt và Faker ở đường giữa vẫn kịp, tốc độ di chuyển vẫn kịp để đưa Faker về vùng an toàn. Có lẽ chúng ta cũng không thể nào mà đổ tại cho Peanut được bởi vì đây là trận đấu du mù của cả hai bên. Nên nhớ rằng khoảnh khắc vừa rồi sau khi tôi cảm giác sau khi Uni mà mua được cái giáp gai lại nhỏ ấy kìa, là anh ta bắt đầu không sợ khả năng solo với cả QB nữa rồi. máu bị giảm đi. Có thêm cả Gragas của Peanut ở đây nữa thì càng làm dễ dàng hơn để Uni thực hiện những pha cân kèo lượt lính. Nhưng Bo5 Baron cũng đã hết trên đường của Uni rồi. Nên nếu như tính về Baron power play thì tôi thề rằng đấy sẽ là một pha Baron power play bị lỗ. Có chút Âm khá đấy. Sự lựa chọn trang bị tiếp theo của Peanut có thể sẽ là cái mặt nạ vực thẳm, nhưng đó sẽ là một quyết định rất là phiêu lưu. Tôi vẫn đang thiên về sự lựa chọn đối tượng đánh giáp hơn dành cho Gragas. Hợp lý. Nhìn vào cái thế trận mà SKT họ đang có với những vị tướng này thì sẽ có rất nhiều cách mở giao tranh, nhưng một trong những cách dễ nhìn thấy nhất là Peanut khởi động một cú lăn bụng tốc biến vào những cái vị trí then chốt là tung thùng diệu nổ. Và muốn rút ra được thì anh ta cần phải có một sự cứng cáp đến từ thủ tượng thạch giáp nữa. Còn trong trường hợp mà Huni làm một pha gọi là hất choáng được cả 5 người vào tường thì đấy là một cái viễn cảnh đẹp nhất những gì mà SKT đang có thể đến. Tôi nghĩ rằng Faker vừa mắc một sai lầm nhưng có lẽ anh ta cũng đã tính toán được.
Con mắt được cắm ra ngay phía sau lưng và những cú ping của Samsung cho thấy rằng QB nên dịch chuyển vào để thực hiện được một pha hạ gục Faker. Nhưng họ tính toán là dịch chuyển phải. Họ biết rằng QB không có dịch chuyển nên Faker có thể đẩy lên cao đến như vậy mà không sợ bị vòng ra từ phía sau lưng. Ghê là tính đến từng cái phép dịch chuyển một. Có thể thôi. Không, nhưng tôi nghĩ là họ tính được đấy, chứ không phải là bởi vì dịch chuyển là thứ rất là dễ nhìn thấy ở trên bản đồ và chỉ cần ghi và lưu lại. Đôi khi chỉ cần một tân lính mà chúng ta farm được thôi là chúng ta có thể mua được một món đồ lớn rồi. Và nhiều khi chỉ cần dướn nửa tân lính thôi là chúng ta có thể sử dụng bắt lẻ và mất theo. Sau đấy là rất nhiều những mục tiêu lớn khác. Nhưng mà Faker vừa rồi thì có thể được quyền dướn khi mà đối phương chưa hồi dịch chuyển đây. Bây giờ thì QB hồi dịch chuyển này, bắt đầu không một ai dám đẩy quá cao lên khỏi nửa sân. Đây, Na sẽ về sau cái tân lính này. Đây là một kiểu lên đồ khá táo bạo tới từ Rudy. Anh ta là một người máu với giáp máu Bo5. Như vậy thì anh ta sẽ khá sợ trước nguồn sát thương được gây ra bởi Brown. Có thể là kiểu lên đồ này sẽ khiến cho Huni lao vào trong pha giao tranh chắc chắn hơn, an toàn hơn, với lượng máu có trên người cũng như ra vào giao tranh ổn. Nhưng ta vẫn cần tới đối tượng cảnh giác trong quá trình tiếp theo để củng cố về lượng kháng, chứ không chỉ đơn thuần là máu như bây giờ nữa. Máu thì nó cải thiện cho Huni một vấn đề là nếu như kể cả là có chết hít, có gọi là tỉa máu nhau cùng với QV thì cùng nó mà lùi sau trụ, đợi vài giây nó lại đầy lại được máu, không nhất thiết là cứ phải về nhà liên tục để có thể đỡ được cái khu vực đường mà đi đối đầu với QV nữa. Thì đấy là một lựa chọn tôi nghĩ là cũng ok, cũng ổn trong cái bối cảnh hiện tại mà dù sao Huni vẫn đang được đánh giá là chưa thể đối đầu trực diện lại với một Kennen như thế kia. Nãy giờ đi đường với QB thì những pha phi boomerang của Huni có độ chuẩn xác rất là thấp, nên khi mà ra đối đầu với Ruler thì có vẻ như nó có độ chuẩn xác khá là cao. Chúng liên tục, kể cả thấp hay cao, tôi nghĩ là những cái pha boomerang nó chỉ gọi là để tạo cho cảm giác vui vẻ trước khi tích nộ. Đây quan trọng nhất là tích nộ đấy. Nên là lẽ ra là nếu như muốn né giao tranh thì Ruler nên né những pha boomerang như vậy, bởi vì bị Huni tích nộ rất là nhanh để hướng tới dạng na khổng lồ. Nhưng cùng giao tranh nó không mở ra khi cả hai đội tuyển cần phải quan tâm tới những thứ khác, đó là đẩy lẻ và cái sự lợi thế trong việc hay dịch chuyển của Samsung Galaxy càng ngày nó càng được thể hiện rõ ràng hơn. Và họ đang đội tuyển kiểm soát bản đồ tốt hơn nhiều, nhưng pha Trinit QB vẫn là người lấy hơn với mong song phía với gương bố dành và con Baron đây ăn quá nhanh, không thể nào can thiệp nổi. Wow, có 3 thành viên mà thôi và tốc độ ăn Baron nhanh đến như vậy thì SKT chịu rồi. 3 dòng đất, trong khi đấy thì đường dưới chắc chắn là Huni không đi đâu được hết. QB cầm 2 bùa lợi và đang ép anh ta đến sát cả chân cột, chân trụ của anh ta phải chốt chân ở đấy rồi. Còn trong khi đó cái đội hình mà có thể dướn ra cắm mắt được là gồm có Peanut và hình như có một ai đó đằng sau lưng, hình như là Wolf thì phải, cũng không thể nào dướn ra quá xa được. Tốc độ ăn là quá ghê và Ambition chỉ cần đứng ở trên bờ và nhảy xuống trừng phạt thế là xong. Mọi thứ diễn ra chỉ cần trong khoảng 3-4 giây thôi, không nghĩ đến mất đến 7-8 giây đâu. Chung thứ hai khu đứng dưới rất nhanh chóng, nó thuộc về QB. Mọi thứ sẽ đến với họ sau khi họ có được vừa lợi Baron này, vì cái chiến thuật của họ rất cần tới con Baron là củng cố thêm cho sức mạnh. Khu đường giữa thì Ruler tận hưởng cái lợi thế đến từ tầm đánh xa của Đại Bác Liên Thanh cùng với lớp khiên của Jana. Cứ mỗi tình của anh ta tiến lên bắn nhẹ nhẹ thôi có thể cấu đi được tầm khoảng 1/5 cho 1/6 lượng máu của cái trụ thứ ba của SKT. Điều đó thực sự là dễ dàng đối với họ. Họ nên đẩy 3 đường là Samsung, bởi vì như Mạnh chia sẻ đây là một đội hình không mạnh lắm trong việc clear những con lính to. Nơi nào có Ben thì nó may ra mới có thể clear nhanh thì thôi đây. Còn nếu như QV mà cứ có đủ độ trì là cứ mỗi lần anh ta vào anh ta rỉa vài máu trụ đây, đường giữa Ruler cũng làm. Ben bắn cũng mỏi tay. Đi thôi. Xong, thế là xong cái trụ. Easy như một trò đùa. Cực kỳ dễ dàng cho Samsung Galaxy. Thậm chí rằng cái nhà lính này SKT cũng không thể hiện rõ ra cái quyết tâm của mình để có thể phòng ngự. Và SKT bây giờ đang rất bị động. Họ là đội tuyển có Na nên họ phải là đội tuyển chủ động giao tranh hơn cơ, chứ không phải là đội tuyển bị động. Và nếu như muốn chủ động giao tranh, họ phải có đủ tầm nhìn, họ phải cắm được những con mắt ra phía sau lưng đối phương. Và điều tiếp theo nữa, kể cả có cắm được con mắt và kể cả có thực hiện được di chuyển đi, họ cũng cần phải giữ được thế lính không ở gần trụ, bởi vì nếu như di chuyển ra phía sau lưng và ép giao tranh lấy được tầm 2-3 điểm bằng của đối phương và mất đi luôn một đường, SKT vẫn là người đấu. Và dẫn đến cái thành công thì bây giờ tôi cảm giác là có sự kết hợp của, nói chung là Ambition có một cái lỗi rất là lớn trong việc trừng phạt
phạt trượt con Baron đầu tiên mà thôi. Ambition đang bị bắn cực đau và anh ta đã phải lướt về bằng một cú súng cao su. Trong khi đó đường dưới này QV cùng với Crown cùng với áp lực đấy. Những cái gì mà Ben có thể làm được đấy là cố gắng cầu may một pha chói, nó rất là kiểu cú bắt cú bơn thôi, nó không thể đem lại một cái tác dụng gì cả. Ngoài cái pha phạt trượt Baron thì tôi nghĩ là Ambition trận này đã chơi rất là tốt, vì anh ta đã tạo đủ áp lực. Thứ nhất là khiến Faker đường giữa không dám chơi hổ báo và bị cầm chân ở đường giữa rất là lâu. Trong khi đó đường trên gần như là Ambition cũng tạo ra được một cái khoảng trống bằng những lượng tầm nhìn để cho QV có thể nhờ chất tướng mà đi đường thẳng mặt Uni. Đây, QV đang bị bắt, anh ta dùng gươm vô danh trích làm choáng được Peanut và quay lại chơi này. Đây là không có cuồng cung đấy nhá. Nếu như có cuồng cung tôi nghĩ là Peanut máu cũng phải xuống gần như thế kia. Rất ghê gớm. Cái này là QB hoàn thành xong được cái nỏ thần Dominic. Và anh ta biết rằng sức mạnh của mình đang ở đâu. Ghê thật đấy, sát thương là cực kỳ nhiều, gây vào cả Ragas cùng với Uni. Yếu chiến đấu khiến cho cái lượng sát thương trong đòn đánh tay của QB trở nên mạnh mẽ vô cùng. Và rõ ràng bây giờ không có cách nào để tấn công của anh ta, chỉ với Peanut và Uni được. Cần có thêm hoặc Ben. Một con rồng nước nữa không quá quan trọng, bởi vì rồng gì bây giờ nó cũng chỉ một trận đấu hoàn hảo. Một trận đấu hoàn kiểm hảo soát được, tất nhiên là chỉ mất những con Baron và lại mọi thứ đều hoàn hảo. 4 con rồng. Cái trụ đầu tiên trận đấu. Thế ép trụ bây giờ là 8-1 trước SKT. Và ăn được thêm con Baron thứ hai. Ăn được thêm một rồng nước đầu tiên. Mặc dù nó hơi nhảm nhí, nó không đáng được nhắc vào đấy, nhưng mà chính là nhiều khi với những vị tướng không, đây thực ra toàn là những vị tướng khả năng phục hồi tốt. Ngoài Crown ra, mỗi Crown là không có nhiều khả năng phục hồi lắm. Thế còn những vị tướng còn lại tôi nghĩ là đều ổn về khả năng phục hồi, nên cần dùng nước nó cũng hơi không nhiều tác dụng. Mà thôi kệ đi. Nhưng nếu như để tìm ra MVP của ván đấu này, tôi nghĩ là QV. QV là một trong những người tác động đến những cái lợi thế của Samsung bây giờ là rất là lớn. Đúng vậy. Cái tầm nhìn được đem lại với Ambition là thứ mà mọi người đi rừng lại cần phải làm và phải làm được mà thôi. Thứ mà Ambition làm trong trận đấu này cũng rất là ổn để khiến cho QV có thể thoải mái thể hiện cái khả năng của mình, cái khả năng đối đầu đường một với sự lựa chọn rất mạnh mẽ là Kennen. Sau khi thấy thế đối phương chọn Kennen rồi, Woody cũng không có nhiều sự lựa chọn để đưa ra nữa khi dây bị cầm. Nếu như quay trở lại với meta trước, chúng ta nghĩ rằng đó sẽ là Lucian ngay lập tức trong tay của Woody. Đi đến đâu Kennen mà hình như chọn trên cơ, hình như là Na là chọn trước, Kennen chọn sau hay sao? Cuối chứ chọn cuối. Chọn cuối là Faker lấy Cassiopeia. Thế nên là cái Kennen là Kennen chọn sau. Rồi tốc biến lên, Faker không làm gì được cả một cú chói trượt. Không cho chúng, nhưng khăn giải thuật. Khăn giải thuật à? Tôi thấy cảm giác đó như kiểu chỉ là một cú làm chậm mà thôi, chứ không phải là một cú làm choáng nữa. Nhưng tất cả những gì mà SKT có thể làm được trong pha thi đấu vừa rồi là khiến cho đối phương mất một cái khăn giải thuật mà thôi. Nhà lính và lính siêu cấp ở đường trên cũng lại vừa xuất hiện rồi. Rất dễ dàng cho Samsung Galaxy. 3 đường sẽ tới với họ. Wow. Thành công khi QB một mình đẩy hùi dưới. Samsung Galaxy tràn vào bắn thẳng vào Bang. Rất tự tin là Ruler khi Faker không còn chiều cuối. Ruler lùi về, trói chân thành công. Faker bật khiên lên, tay đôi Faker rất khỏe. Anh đang đẩy lui được sẵn thủ đối phương ra, nhưng Jack nhảy vào Faker né được cực kỳ bình tĩnh. Ruler tốc biến, thu hồi lông vũ cùng với Crown hạ gục thành công được Cassiopeia đối phương, đó là Ruler. Rồi và trận đấu có thể kết thúc được ngay đây khi vẫn còn bùa lợi Baron và lính siêu cấp đang tràn vào trên phần sân của SKT. Họ mất đi hai cái trụ bảo vệ nhà chính rồi, và Peanut đã bị tấn công rất là nhiều. Một cú đẩy không quá hiệu quả bởi Na. Sau đấy thì đội hình của SKT đang tan nát, chỉ còn những người đứng ở trên bệ đá cổ để nhìn cái nhà chính nổ vỡ mà thôi. Một chiến thắng đầy ấn tượng, một chiến thắng mà gần như SKT chỉ biết gọi là vụn vỡ theo thời gian mà không có đưa ra được một sức kháng cự nào ra hồn cả. Mà tôi đồng ý, họ bị chôn chân trong chiến thuật mà Samsung Galaxy đưa ra, và phải nói thực là cái sự lựa chọn dịch chuyển thứ hai từ Manzaha nó quá triệt để. Ghê đấy. Trong đấy thì Faker gần như không thể nào đưa ra một sự lựa chọn nào khác ngoài những phép bổ trợ phòng thủ cả. Cassiopeia đã không có giày trong trận đầu tiên trận đấu rồi, bạn không cầm bồi máu, bạn không cầm tốc hành, bạn không cầm thanh tẩy, thì bạn sẽ trở nên vô cùng yếu đuối trước khả năng tấn công của đối phương. Và có một thời gian rất nhiều nhà chuyên môn đã nhận định về cái việc là lối đánh đường trên của Huni, tức là một cái lối đánh có thể gánh team và tạo ra sự đột biến. Thì công việc của Samsung đó là họ cấm những cái vị tướng có thể gây đột biến được đường trên dành cho Huni là coi như là xong. Chứ còn nói về độ đánh, về cái độ trì và độ lì thì chính ra là Huni đã từng bị so sánh thấp hơn cả Antara nữa. Đấy. Nhiều. Thế nên
nếu như trong phần cấm mà chọn được ván đấu thứ hai mà cứ làm tốt việc là khóa chân đẩy những vị tướng có thể gây đột biến ở đường trên và không cho Huni chọn những vị tướng đó, tôi tin là Samsung Galaxy sẽ lại có một kết quả có lợi ít nhất ở mảng nửa trên. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tạm thời xa nhau phút trước khi đến với ván đấu thứ hai của cặp BO5 chung kết thế giới mobile. And how much he brings to this team. So you can forgive things like the Baron being stolen by Peanut in that sort of brief breather that the SK Telecom were able to get for themselves. Well, game one went to Samsung Galaxy. Now to get their thoughts on how that first blow was struck, let's send it over to the analysts. Thank you very much, Freak. We said that Samsung Galaxy was going to have to play with confidence in order to stack up against the likes of SK Telecom T1. And that's exactly how you come away with a near-perfect game in the first game of a best-of-5 here on the world stage. I mean, it was quintessential Samsung Galaxy from knockout stage onwards. This was the team I evaluated my prediction on, and see them executing and see SKT from the drop phase faltering